Xin chào, nhà Lê đang ở làng gốm Vĩnh Long và hôm nay nhà mình hãy cùng đi xem một ngôi làng chuyên làm gốm, đặc biệt là gốm đỏ, chuyên cung cấp cho nhiều tỉnh thành trong mấy chục năm qua. Từ thợ nghề thủ công bây giờ là chuyển sang thành làm máy móc. Nhà mình cùng đi tham quan nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ đến với làng gạch Vĩnh Long, nhìn ở đâu cũng là gạch hết á. Bây giờ hãy đến với khâu in gạch. Cô và chú đang in gạch, sau đó thì sẽ đưa lên xe đẩy và đẩy ra ngoài để phơi cho khô. Như lời chú nói thì phải phơi từ 5 đến 7 ngày thì gạch sẽ khô cứng lại để sẵn sàng đưa vào lò nung. Còn đây là cái máy nhào đất sét nè. Đất sét nguyên tàu thì sẽ được sắn và đưa lên băng chuyền để đưa vào cái máy. Sau quá trình nhào nặng thì đất sét sẽ được in ra thành những cái gạch theo khuôn hoa văn có sẵn. Nghe nói là vào thế kỷ thứ 19, khoảng năm 1960 trở ra mới có những cái công đoạn về máy móc. Còn trước đó thì ngay cả thao tác in gạch đó, cũng in bằng tay, rất là công phu và vất vả. Lúc mình đứng đây xem thì mình rất là khâm phục cô này nè, vì cô làm mọi việc rất là đúng tốc độ, nhanh, chuẩn. Chỉ cần chậm một chút xíu thôi là sẽ hư cái gạch nó đùng với nhau đất sét và nó sẽ hư một dây chuyền luôn. Còn bây giờ là mình xin chú để thử coi có đẩy nổi đất sét hay không. Chú cho mình thử một đoạn nhưng mà rất là nặng nha. Sau đó chú nói là thôi để chú làm cho con, bởi vì chậm một chút là sẽ trễ cái băng chuyền. Xung quanh đây là gạch đang phơi và cũng đã phơi được mấy ngày rồi. Sau khi mà phơi khô hết thì mọi người sẽ di chuyển gạch vào bên trong để chuẩn bị sẵn sàng vào lò nung. Nhìn thấy chú á, mình rất là thương, bởi vì nãy lỡ cho mình một khoảng thời gian để thử trải nghiệm, cho nên bây giờ chú đang cố gắng làm nhanh cho kịp chuyền nè. Chúng ta sẽ đến với một khu vực khác, đó là khu vực nung. Thì cái anh này là đang lấy những cái trấu mà sau khi nung á, chất thải sau khi đốt ra. Và ở đây á, lò này thì khác hơn lò hồi nãy. Lò hồi nãy thì đang dỡ gạch cho nên mình không có quay được cái giai đoạn nung gạch. Và bên lò hồi nãy á, là mình phải xúc trấu bằng cái cần xé đó, làm thủ công, chưa có máy. Còn bên lò này á, là có cái chỗ mà cái bồn xanh xanh á, là một cái hệ thống máy hút trấu tự động và cũng tự động bơm vào trong cái lò nung. Quá trình nung thì nghe nói là sau khi xếp gạch thô vào trong lò đó, mọi người sẽ bịt miệng lò và chỉ chừa cái khu vực để đốt thôi. Nhiệt độ đốt thì thường sẽ bắt đầu từ nhiệt độ thấp 100-200 độ C, sau đó sẽ tăng dần lên cho đến khi đạt 950 độ C. Thời gian đốt thì phụ thuộc vào nhiều yếu tố như là chất lượng của lò nung, là loại gạch loại gì, gốm loại gì, kích thước như thế nào, rồi là nung thủ công hay là nung có máy móc hỗ trợ. Từ đó mà điều chỉnh cái lượng nhiệt đưa vào cho phù hợp, đòi hỏi người đốt có kinh nghiệm cao. Chú nói là chia 2 ca trực sáng đêm luôn, mỗi ca là 12 tiếng. Và lúc nãy là Dano đến thăm cái vựa trấu đó, Dano cũng rất là tò mò, muốn biết là xem thử là mọi người dùng cái gì để làm chất đốt. Làng gạch thì được xây dựng ở giữa, mặt trước là đường và mặt sau là sông để phù hợp cho việc xếp dỡ và vận chuyển. Và bây giờ Lê và Dano sẽ đi đến với làng gốm Vĩnh Long, cũng nằm bên cạnh làng gạch cách khoảng 1 km. Và hãy nhìn đây, con đường phía trước rất là gồ ghề do thường xuyên phải có xe tải đi qua. Sau khi để được cục gạch một tả phía sau xuống thì Lê sẽ đi tham quan khu vực làm gốm nha. Là Dano đó. Hôm nay Lê và Dano rất là may mắn. Lúc nãy thì mình đã gặp các cô các chú rất là thân thiện, cũng chia sẻ giới thiệu. Mình đi vào lúc các cô chú làm việc, nhưng mà các cô chú cũng dành thời gian để giải thích cho mình về cách làm gạch như thế nào, rồi nung như thế nào đó. Và bây giờ thì mình cũng rất là may mắn khi gặp anh này nè. Quên hỏi tên anh luôn, nhưng mà anh vừa làm vừa chỉ.
là đây là quay ly tâm. Lần đầu tiên á, mình biết quay ly tâm qua sách vở nhiều rồi, nhưng mà lần đầu tiên mình mới thấy tận mắt là quay ly tâm là làm như thế này. Là mình sẽ cho đất vào trong cái khuôn thạch cao, xong rồi mình sẽ quay riết cho đến khi mà nó tạo thành hình của một cái chậu. Mình có hỏi anh là em quay video rồi kể lại thì có sao không? Anh nói là trời, có làm vàng gì đâu mà phải che giấu. Sau khi cái hình của chậu đã đạt được độ yêu cầu rồi đó, thì mình thấy là anh sẽ dùng một cái dây giống như cái cung á, xong rồi sẽ cắt cái miệng, gọt bỏ đi những cái đất sét thừa ra ngoài. Sau đó anh dùng một miếng bọt biển thấm nước thoa quét lên trên miệng chậu, chắc là để làm cho bóng loáng miệng chậu, và ngừng máy. Và như vậy một chiếc chậu mới đã được làm xong. Sau đó anh sẽ di chuyển chiếc chậu ra ngoài. Nhờ được anh chia sẻ mà mình có thể biết hơn về gốm đỏ. Mình rất là bất ngờ là cái chậu vuông đó, nó mắc tiền hơn cái chậu tròn, là bởi vì chậu tròn có thể quay ly tâm, còn chậu vuông thì hầu như đều phải làm bằng tay. Ngoài chậu vuông á, thì có những cái chậu mà chậu lục bình á, chỗ to chỗ nhỏ đó, thì anh nói là hoặc là phải làm bằng tay, hoặc là phải làm rất nhiều công đoạn quay ly tâm rồi ghép nó lại với nhau, nhưng mà rất là khó và đòi hỏi kỹ thuật cao. Thậm chí có chạm trổ hoa văn ở trên cái chậu á, thì cần đến những bàn tay của nghệ nhân, những người có thâm niên lâu năm và có bàn tay rất khéo léo mới có thể làm được. Ngoài chậu ra thì cũng có những cái sản phẩm dùng để trang trí decor cho sân vườn, như là hình con cá sấu, con rồng, con phụng, con cóc. Trước đây mình cũng tham quan một vài nơi và gia chủ có rất nhiều bình hoa nhưng mà không có chân hoa. Ở đây lại chân bình, và nó cho ra một cái gu về nghệ thuật, về thẩm mỹ rất là cao, cũng dành cho những người mà có thể cảm nhận tinh tế và giống như là một sở thích đặc biệt riêng. Sau đó anh chị Lê và Đan Hồ đến gặp chị em họ của anh để làm cái công đoạn mà hoàn thành cái chậu đó, làm cho cái chậu nó tròn hơn, nó đầy đặn và xử lý toàn bộ trước khi đem phơi và nung. May quá khi Lê vừa đến đó, là Lê thấy chị là bắt đầu một cái chậu mới luôn. Chị bưng cái chậu ra nhìn như vậy nhưng mà cũng rất là nặng đó nha. Sau đó thì chị dùng những cái miếng bọt xốp và những cái công cụ của chị để làm láng mịn bề mặt của chậu, rồi canh cái độ tròn bo của miệng chậu, chỉnh lại những cái chỗ nào mà cần thiết. Lê thì thiệt tình lắm. Lê hỏi là chị ơi, rồi lỡ mình không có làm kịp sao, tại vì mình cũng còn nhiều chuyện gia đình rồi này kia đó. Thì chị nói là đó là lý do mà em thấy xung quanh chị phủ bạt ni lông, là để giảm đi cái thời gian khô nhanh của chậu. Và hôm nay chị cần phải làm xong hết cái khu vực xung quanh này. Lê cứ tưởng cái xưởng như vậy là lớn lắm rồi á. Xong chị nói là không phải đâu, đây là xưởng nhỏ đó em, là xưởng gia đình. Chị làm cho anh họ rồi những người thân trong dòng họ đó cùng phụ nhau làm. Chứ còn những xưởng lớn là rất là lớn, làm để chuyên xuất khẩu, có hàng trăm công nhân luôn á. Ngày hôm qua khi mình vừa mới đến thành phố Vĩnh Long thì mình cảm thấy rất là lạ. Vì ở đây có rất nhiều nhà, thay vì trồng hoa kiểng thì mọi người trồng hoa sen trong những cái chậu đỏ. Rồi họa tiết và sự trang trí trong nhà đó trước sân thì hầu như đều có những cái điểm nhấn về gốm đỏ, gạch đỏ rất là đẹp, đặc trưng của một thành phố Vĩnh Long, không lẫn vào đâu được. Ở trên mình thì nếu như mà nhà nào mà trồng sen thì thường trồng một chậu, hai chậu trong cái lu bự. Còn ở đây không trồng thôi, trồng là 20 chậu. Có nhiều nhà trồng hoa sen dọc theo cái con đường của vỉa hè đó. Đến với miền Tây thì mình thấy là tỉnh Đồng Tháp, tỉnh Vĩnh Long là hai tỉnh mà có thể ngắm hoa sen ở trên đường phố luôn. Kế đến mình sẽ đến với khu phơi chậu, lò nung, rồi chụp một vài tấm hình lưu niệm và tạm biệt hai anh chị. Làng gốm và làng gạch thì cách khoảng 2 km dọc theo bờ kênh Thầy Cai, nằm ở Mang Thích, thành phố Vĩnh Long. Ngày nay còn gọi là làng gốm Vĩnh Long, ngày xưa thì gọi là Vương quốc đỏ. Và mình sẽ có một video nói về Vương quốc đỏ, một cái thời hoàng kim cho ra một cái nét đẹp
đặc trưng của thành phố Vĩnh Long, niềm tự hào của người Vĩnh Long, của cả nước Việt Nam chúng ta. Hãy xem video kế tiếp của mình về Vương quốc đỏ nhé, chắc chắn bạn sẽ ngạc nhiên. Còn bây giờ, bye bye!